Xin chào tất cả các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại kênh của Mr. Cảnh Excel. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách tạo bảng nhập xuất tồn ở trong Excel. Thì với bảng nhập xuất tồn này thì các bạn sẽ sử dụng nó một cách rất là tự động nếu trường hợp các bạn biết tạo bảng nhập xuất tồn này. Ví dụ bây giờ mình chỉ chọn từ ngày đến ngày và những cái con số ở phía dưới này sẽ tự động thay đổi. Ví dụ bây giờ mình sẽ nhập là từ ngày mùng 1 tháng 9 năm 2022 đến ngày 30 tháng 9 năm 2022, Enter. Ví dụ như vậy. Thì toàn bộ những con số này sẽ thay đổi theo và chúng ta có một cái bảng nhập xuất tồn rất là tự động. Chúng ta có thể báo cáo bất kỳ thời điểm nào, chúng ta có thể theo dõi bất kỳ ngày nào và tháng nào và năm nào các bạn nhé. Đó. Thì mình sẽ hướng dẫn các bạn từng bước một để các bạn có thể tạo được cái bảng như thế này. Thì nếu trường hợp các bạn muốn biết thêm thì các bạn có thể là xem trên kênh của mình, là kênh của Mr. Cảnh Excel ở trên này. Mình có chia sẻ rất nhiều những cái video, những cái kiến thức thực tế ở trên này các bạn nhé. Các bạn có thể vào các bạn tham khảo. Những cái video của mình chia sẻ là những cái video rất là hữu ích ở trong công việc thực tế. Đấy, các bạn có thể xem và các bạn có thể tham khảo ở trên này các bạn nhé. Đó. Và đừng quên là đăng ký kênh và có thể là các bạn bấm vào cái chuông ấy để mỗi khi mình ra một cái video mới thì các bạn có thể cập nhật được ngay các bạn nhé. Rồi, thế bây giờ chúng ta sẽ tiến hành vào, chúng ta sẽ tạo cái bảng nhập xuất tồn này. Cái video này sẽ hơi dài một chút. Đấy, bạn kiên nhẫn nhé, nếu trường hợp bạn muốn biết cách để tạo nó. Rồi, thế thì để mà tạo được cái file nhập xuất tồn này chúng ta cần có những cái sheet như sau. Thứ nhất là sheet danh mục hàng hóa này. Đấy, bao gồm là ID và tên hàng hóa. Rồi tiếp theo là cái sheet là tồn đầu. Đấy, tức là cái bảng tồn đầu các bạn nhé. Chúng ta hiểu là tồn đầu tháng. Đó, tồn đầu tháng. Tiếp theo là chúng ta cũng có một cái bảng để theo dõi nhập. Đấy, nhập trong tháng. Nhập trong tháng. Đấy, chúng ta có bảng theo dõi nhập trong tháng. Và chúng ta cũng có một cái bảng để theo dõi xuất ở trong tháng. Đấy, xuất bán ở trong tháng các bạn nhé. Rồi và cuối cùng là chúng ta sẽ có một cái bảng là báo cáo tổng nhập xuất tồn trong tháng, hoặc là từ tháng nào đó đến tháng nào đó, hoặc là từ một cái ngày bất kỳ đến một ngày bất kỳ. Các bạn có thể làm được như vậy. Ví dụ đây là mình chọn từ ngày 1 tháng 9 đúng không? Bây giờ mình sẽ chọn là từ ngày 1 tháng 9 đến ngày 5 tháng 9. Đấy. Thì đây là cái bảng báo cáo nhập xuất tồn của ngày 1 tháng 9 đến ngày 5 tháng 9. Rất là đơn giản đúng không ạ? Đấy. Thì chúng ta sẽ làm như sau. Trước khi mà mình sẽ hướng dẫn các bạn cách tạo cái bảng nhập xuất tồn này thì chúng ta cần phải hiểu cái nguyên lý. Bây giờ nhé, ví dụ như này, các bạn nhìn vào cái bảng màu có chữ màu xanh đấy. Thì các bạn thấy là tồn đầu kỳ ngày mùng 5 tháng 6. Tồn đầu kỳ ngày mùng 5 tháng 6 thì sẽ là số lượng sẽ là 1000. Đúng không ạ? Tồn đầu kỳ ngày mùng 5 tháng 6 số lượng là 1000. Vậy thì cái ngày mùng 5 tháng 6, cái số lượng ngày mùng 5 tháng 6 chính là cái tồn đầu kỳ của ngày mùng 6 tháng 6. Đúng không ạ? Tức là tồn tại cái thời điểm là ngày 5 tháng 6 là 1000 thì cái con số này được coi là sang cái ngày mùng 6 tháng 6 thì cái con số này gọi là tồn đầu của ngày 6 tháng 6. Thì ngày 6 tháng 6 chúng ta nhập thêm 500. Đấy, thì lúc này chúng ta có là 1500 đúng không ạ? Đấy, tồn đầu này và cộng với nhập thì lúc này chúng ta có 1500. Sau đó ngày mùng 6 tháng 6 mà chúng ta lại xuất đi là 800. Vậy thì tồn cuối cùng của ngày 6 tháng 6, tức là ngày kết thúc của ngày 6 tháng 6 thì chúng ta sẽ có con số là 700. Con số 700 thì sẽ bằng là 1000 cộng với 500 và trừ đi 800 thì cuối cùng sẽ bằng 700. Thì dựa trên nguyên lý như thế này các bạn nhé. Đấy, đây là áp dụng cho ngày đúng không? Đơn vị là ngày. Nếu các bạn hiểu là tháng thì cũng tương tự như vậy. Đấy. Tồn đầu tháng trước này, xong cộng nhập với tháng này này, xong trừ đi suất tháng này và đây là tồn cuối tháng này. Hoặc các bạn nếu tính theo năm thì các bạn sẽ đây là con số tồn của cuối năm trước, nhập của năm nay và trừ đi suất của năm nay. Còn lại là tồn của cuối năm nay. Đúng không ạ?
theo nguyên lý như vậy. Rồi, thế thì nó có một công thức như này các bạn nhé. Đấy, chúng ta sẽ có công thức như này là closing inventory, tức là tồn cuối kỳ sẽ bằng là gì nhỉ? Bằng tồn đầu kỳ, beginning inventory, cộng với nhập trong kỳ là input và trừ đi xuất trong kỳ là output. Đúng không ạ? Vậy là tồn cuối kỳ thì sẽ bằng là nhập bằng tồn đầu kỳ cộng với nhập trong kỳ và trừ đi xuất trong kỳ. Công thức của chúng ta là như vậy các bạn nhé. Rồi, thế thì chúng ta sẽ sang một cái sheet mới. Chúng ta làm như sau. Chúng ta copy sang một cái sheet mới như này để chúng ta có thể làm từ đầu để các bạn rõ nhé. Mình sẽ xóa toàn bộ dữ liệu ở đây đi. Và hai cái ô này mình có đặt tên này các bạn này. Các bạn bấm vào đây các bạn sẽ thấy. Cái ô này mình đặt tên là từ ngày. Các bạn nhé, mình đặt tên là từ ngày. Và ô này mình đặt tên là đến ngày. Đó. Thế thì mình sẽ xóa đi và mình có thể làm lại từ đầu cho các bạn xem. Mình xóa hết đi các bạn nhé. Rồi, bây giờ mình đặt tên lại từ đầu các bạn nhé. Chỗ cái ô này, từ ngày thì chúng ta sẽ đặt tên là from day. Enter. Mình đặt tên là từ ngày là from day. Còn đến ngày mình sẽ đặt tên là today. Enter. Vậy là mình đã có là hai cái tên là from day là ô này, đúng không ạ? Today là cái ô này, đúng không ạ? Rồi tiếp theo chúng ta phải có cái danh mục sản phẩm là ID và tên sản phẩm. Thì đơn giản là các bạn sẽ copy ở bên cái sheet là sheet này sang, đúng không ạ? Chúng ta copy như thế này, chuột phải copy và các bạn dán sang đây là chúng ta sẽ có một cái danh mục sản phẩm của chúng ta bao gồm cả mã và tên sản phẩm, đúng không ạ? Rồi tiếp theo chúng ta sẽ lập công thức tồn đầu kỳ như sau. Các bạn sẽ dựa vào cái công thức như thế này, các bạn để ý công thức này các bạn nhé. Trên cái nguyên tắc là như vậy. Các bạn để ý vào cái công thức đó. Bây giờ chúng ta cầm lập cái công thức tồn đầu kỳ, nhưng đầu kỳ này á, chúng ta phải hiểu là nó tính từ cái thời điểm này đến thời điểm này. Các bạn nhé. Thời điểm này đến thời điểm này. Thì chúng ta lập công thức như sau. Đầu tiên chúng ta sẽ lấy tồn đầu kỳ ở bên này sang, đầu kỳ trước sang. Chúng ta chuyển tồn đầu kỳ trước sang bằng cách sử dụng cái hàm VLOOKUP như thế này. Chúng ta chọn vào đây, chúng ta dò theo ID các bạn nhé. Chúng ta cố định lại cột số 3, đúng không ạ? Số 0, Enter. Và chúng ta kéo công thức xuống. Như vậy là chúng ta đã lấy được tồn đầu kỳ của tất cả những cái sản phẩm này, đúng không ạ? Sau đó là chúng ta cần phải nhập, đúng không ạ? Nhập thêm. Thì chúng ta sẽ, tức là chúng ta tồn đầu kỳ, đây là tồn đầu kỳ trước này. Và cộng với cái số lượng nhập của từ cái thời điểm này đến thời điểm này nữa, đúng không ạ? Đấy, thì nó là thuộc tồn đầu kỳ. Tức là chúng ta sẽ cộng với cái số lượng nhập của cái số lượng của cái ngày trước cái ngày này, các bạn hiểu không? Đấy, trước cái ngày này. Ví dụ đây mình không phải là để là ngày mùng 1 tháng 9, mình để là ngày mùng 5 tháng 9 đi. Mùng 5 tháng 9, chỗ này mình để là một con số khác là ngày 10 tháng 9 đi. Thì các bạn hiểu là tồn đầu kỳ của cái ngày 5 tháng 9 ấy thì nó sẽ bằng là tồn cuối kỳ cuối tháng trước là tồn ngày 31 tháng 8 cộng với cái số lượng nhập của từ cái ngày mùng 1 cho đến ngày mùng 4 tháng 9, đúng không ạ? Đến ngày mùng 5 tháng 9 luôn. Tức là tồn đầu kỳ của cái ngày mùng 5 tháng 9 thì sẽ bằng là tồn cuối tháng trước, tức là ngày 31 tháng 8 này, cộng với cái số lượng mà mình nhập ấy từ ngày mùng 1 cho đến tận ngày mùng 5 tháng 9 luôn. Các bạn hình dung là như vậy, đúng không ạ?
Đó, bởi vì chúng ta sẽ tính tồn từ cái khoảng nào đó đến khoảng nào đó, cho nên cái số lượng tồn này nó sẽ thay đổi liên tục, đúng không ạ? Đó, khi chúng ta nhập thêm vào thì sẽ thay đổi liên tục. Đấy. Rồi tiếp thì có nghĩa là chúng ta phải cộng thêm cái số lượng nhập từ cái ngày mùng 1 tháng 9 cho đến ngày mùng 5 tháng 9, đúng không? Đấy, thì chúng ta sẽ cộng với cái hàm sum if s các bạn nhé. Chúng ta cộng với hàm sum if s. Chúng ta sẽ dựa vào cái sheet nhập này và chúng ta sẽ quét chọn cái cột số lượng nhập của chúng ta. Rồi chúng ta cố định lại. Rồi, ở đây nó có con số tổng, đúng không? Các bạn nhìn thấy là dòng 703 thì các bạn sẽ xóa số 3 đi và các bạn thay bằng số 2 ở đây. Chúng ta chỉ tính đến dòng 702 thôi các bạn nhé. Bỏ qua con số tổng. Rồi tiếp theo là chúng ta cái vùng chứa điều kiện là chúng ta sẽ tính theo ID, thì chúng ta sẽ quét chọn cột ID ở bên sheet nhập như thế này. Ctrl Shift mũi tên xuống và chúng ta cố định lại. Tiếp theo là chúng ta sẽ chọn vào ID này. Tiếp theo nữa là đó là điều kiện thứ nhất. Điều kiện thứ hai nhé là chúng ta phải lấy cái cột ngày này này. Chúng ta sẽ tính theo ngày, đúng không ạ? Cái ngày nhập này chúng ta cố định. Ngày nhập này nó phải là gì nhỉ? Nó phải là nhỏ hơn hoặc bằng cái ngày này, đúng không? Nhỏ hơn hoặc bằng cái ngày 5 tháng 9 đấy. Chúng ta mở nháy kép ra, nhỏ hơn hoặc bằng. Chúng ta nối như thế này. Đấy, các bạn để ý và viết đúng như mình nhé. Đấy, nối với, các bạn nhấn F3 trên bàn phím để hiện hộp thoại pass name lên. Chúng ta sẽ chọn là from day. Đấy, tức là cái số lượng nhập của những cái ngày mà trước cái ngày mùng 5 tháng 9 đấy, đúng không? Trước hay hoặc bằng, chúng ta có thêm dấu bằng đây này, đúng không ạ? Đấy là số lượng nhập của cái thời gian mà từ cái ngày mùng 1 tháng 9 cho đến ngày mùng 5 tháng 9, đúng không ạ? Đó. Rồi chúng ta ok. Như vậy là chúng ta đã có được là tồn đầu của tháng trước này, đúng không ạ? Công thức này lấy tồn đầu của tháng trước này cộng với cái số lượng nhập của từ ngày mùng 1 tháng 9 cho đến là ngày mùng 5 tháng 9, đúng không ạ? Và chúng ta phải trừ đi suất, đúng không? Chúng ta phải trừ đi số lượng suất mà từ ngày mùng 1 tháng 9 cho đến ngày mùng 5 tháng 9 nữa, đúng không ạ? Đấy, trừ đi suất của ngày mùng 1 tháng 9 đến ngày mùng 5 tháng 9 nữa, đúng không? Vậy thì chỗ này để cho nhanh thì mình sẽ copy công thức này. Nhưng mà chúng ta không copy được bởi vì là suất thì chúng ta sẽ lấy dữ liệu ở sheet khác. Do vậy chúng ta sẽ không copy, mà chúng ta phải trừ đi một cái hàm sum if s. Trừ đi hàm sum if s là chúng ta sẽ chọn vào output, là cái sheet output này. Chúng ta sẽ chọn cột số lượng, đúng không ạ? Chúng ta cố định lại. Chúng ta cũng tương tự như vậy, chúng ta sẽ sửa thành 702 các bạn nhé. Chúng ta chỉ tính đến cái dòng 702 thôi. Tiếp theo là điều kiện của chúng ta là theo từng ID, đúng không ạ? Chúng ta cần phải tính theo từng ID. Rồi chúng ta cố định lại. Tiếp theo là chúng ta chọn vào ID này. Rồi tiếp theo nữa là chúng ta, đó là một điều kiện. Điều kiện thứ hai là chúng ta cũng phải dựa vào cái ngày, đúng không ạ? Đấy, chúng ta phải trừ đi cái ngày xuất, số lượng mà chúng ta xuất từ ngày mùng 1 cho đến ngày mùng 5 tháng 9 đi, đúng không ạ? Rồi, vậy thì chúng ta sẽ quét chọn vào cái ngày của bên cái bảng xuất của chúng ta và chúng ta cố định lại. Tương tự như vậy, xuất cũng phải là gì? Nhỏ hơn hoặc bằng nối với gì các bạn biết không? Nối với từ ngày, đúng không? Chúng ta F3 nhé các bạn nhé. Đó. Rồi, chúng ta sẽ chọn là nhỏ hơn hoặc bằng from đây đó. Rồi, sau đó chúng ta ok. Đây là công thức để tính tồn kho. Tính tồn kho đầu kỳ. Đầu kỳ, chúng ta hiểu là đầu tháng. Đầu tháng của cái ngày này. Đúng không ạ? Của cái ngày này. Đây là chúng ta mới có tồn đầu thôi. Đúng không? Đấy.
Thì tồn đầu sẽ bằng là tồn đầu của cái thời điểm này sẽ bằng là tồn đầu của thời điểm trước cộng với những cái số lượng của những cái ngày mà chúng ta nhập trước cái ngày này và sau cái thời điểm của cái kỳ trước đó. Đấy, mình để là ngày mùng 5 tháng 9 chắc là các bạn sẽ hiểu được đúng không? Thì tồn đầu của ngày 5 tháng 9 sẽ bằng là tồn cuối của tháng trước, tức là ngày 31 tháng 8 này, tồn cuối của ngày 31 tháng 8 cộng với cái số lượng nhập của chúng ta tính từ ngày 1 cho đến ngày mùng 5 tháng 9 luôn. Sau đó là trừ đi cái số lượng xuất của ngày 1 đến ngày mùng 5 tháng 9 luôn. Đúng không ạ? Thì đây là cái số tồn đầu của cái thời điểm này. Các bạn hiểu chưa? Đó, đây là tồn đầu ngày, các bạn hiểu là đầu ngày này này. Đấy, đầu ngày này. Nó là như vậy. Đó. Rồi bây giờ chúng ta sẽ tính là số lượng nhập, đúng không? Số lượng nhập. Số lượng nhập thì vẫn phải tính từ thời điểm này đến thời điểm này. Đúng không? Đấy, thời điểm này đến thời điểm này. Đó. Thì chúng ta sẽ làm như sau. Chúng ta sẽ sử dụng hàm sum if s các bạn nhé. Rồi chúng ta sẽ tính theo cái bảng nhập của chúng ta. Thì chúng ta sẽ quét chọn cột số lượng này. Rồi chúng ta cố định lại. Chúng ta sửa số 3 thành số 2. Để chúng ta tính đến cái dòng 702 thôi. Các bạn hình dung là như vậy, đúng không? Rồi tiếp tục điều kiện của chúng ta là tính theo từng ID một, đúng không? Thì chúng ta sẽ chọn vào cái bảng nhập và chúng ta sẽ quét chọn ID như thế này. Rồi chúng ta cố định F4 lại. Tiếp theo là gì? Chúng ta sẽ chọn vào ID, đúng không ạ? Chúng ta tính theo từng ID mà, đúng không? Đấy. Bạn nào mà chưa đăng ký kênh thì nhớ mà bấm đăng ký kênh giúp mình để cho mình xin một cái like nữa các bạn nhé. Đó. Thì mình sẽ hướng dẫn các bạn. Mình bỏ thời gian và công sức ra để hướng dẫn các bạn, đúng không ạ? Thì mình rất là hy vọng các bạn ủng hộ mình. Rồi. Đấy là chúng ta đã có ID rồi. Tiếp theo là chúng ta phải tính số lượng nhập từ cái ngày này đến cái ngày này, đúng không ạ? Đó, thì chúng ta lại tiếp tục có một cái điều kiện khác là điều kiện ngày, tính theo cái bảng nhập của chúng ta. Chúng ta sẽ quét chọn cái từ ngày đến ngày này, đúng không ạ? Chúng ta cố định nó lại. Và chúng ta sẽ tính là nhập thì chúng ta sẽ tính là các bạn mở nháy kép ra lớn hơn hoặc bằng và đóng nháy kép lại, các bạn nối với từ ngày, đúng không? Các bạn nhấn F3 trên bàn phím. Các bạn sẽ chọn là từ ngày. Rồi chúng ta chọn OK. Chúng ta tính nhập từ ngày này đến ngày này cơ mà, đúng không? Các bạn hãy hình dung là như vậy. Đó. Đấy là điều kiện thứ nhất. Rồi đấy là từ ngày, đúng không? Còn đến ngày nữa thì chúng ta lại tiếp tục, chúng ta sẽ chọn vào cái bảng nhập này. Sau đó là chúng ta lại chọn ngày. Rồi chúng ta cố định lại. Đến ngày, đúng không ạ? Thì chúng ta sẽ là mở nháy kép nhỏ hơn hoặc bằng, đóng nháy kép lại và các bạn nối với đến ngày. Các bạn nhấn F3 để hiện hộp thoại batch name lên. Và các bạn sẽ chọn là today, đúng không ạ? Chúng ta chọn OK. Đó. Rồi, thì đây là số lượng nhập từ cái ngày này đến cái ngày này. Đấy các bạn nhé. Chúng ta chọn OK. Rồi, chúng ta kéo công thức xuống. Đây là số lượng nhập từ cái ngày này đến ngày này các bạn nhé. Đấy. Rồi tiếp tục, bây giờ chúng ta cần phải tính số lượng xuất từ cái ngày này đến ngày này. Thì chúng ta làm tương tự như vậy, chúng ta sẽ sử dụng cái hàm sum if s. Và chúng ta sẽ tính theo cái bảng xuất của chúng ta. Chúng ta sẽ quét chọn cái cột số lượng và chúng ta cố định lại. Chúng ta sửa số 3 thành số 2 các bạn nhé. Chúng ta tính đến cái dòng số 702 thôi. Tiếp theo là chúng ta tính theo từng ID một, đúng không ạ? Thì chúng ta cũng tương tự như vậy. Chúng ta sẽ quét chọn cột ID ở bên này. Mình sẽ làm rất là chậm từng bước một như vậy. Thì các bạn chắc là theo dõi các bạn sẽ làm được thôi, đúng không ạ? Chúng ta sẽ chọn ID ở đây. Tiếp theo là đó là điều kiện thứ nhất. Điều kiện thứ hai là phải là ngày, đúng không? Là phải từ ngày, xuất từ ngày. Đấy, và đến ngày nữa cơ. Đó, thì chúng ta tiếp tục.
Chúng ta lại sang bảng xuất và chúng ta sẽ chọn ngày và chúng ta cố định, đúng không ạ? Từ ngày lớn hơn hoặc bằng, các bạn nối với các bạn F3 nhé. Các bạn sẽ chọn from đây, đây là từ ngày này, rồi xuất từ ngày này, bây giờ là xuất đến ngày. Đấy, đến ngày nữa thì chúng ta tương tự như vậy, chúng ta chọn là cái bảng xuất này và chúng ta cũng sẽ chọn ngày ở đây, Ctrl Shift mũi tên xuống F4. Tiếp tục chúng ta sẽ đến ngày, đúng không? Thì các bạn sẽ để là nhỏ hơn hoặc bằng, nối với các bạn F3 trên bàn phím, các bạn chọn to đây, chọn OK và chọn OK. Rồi chúng ta kéo công thức xuống. Đây là xuất từ cái ngày này đến ngày này, đúng không ạ? Rồi bây giờ chúng ta sẽ tính tồn, đúng không? Chúng ta sẽ tính tồn cuối tháng. Tồn cuối tháng thì sẽ bằng là tồn đầu này và cộng với nhập này, trừ đi xuất như thế này, Enter. Đó. Sau đó chúng ta kéo công thức xuống như thế này. Đấy, các bạn có thể tính tổng lại, bôi đen như này, các bạn bấm auto sum như thế này, chúng ta có con số tổng ngay. Bây giờ chúng ta có thể là kiểm tra từ, ví dụ bây giờ chúng ta muốn biết là từ cái ngày mùng 1 tháng 9, mùng 1 tháng 9 này 2022 này, Enter, đến ngày 30 tháng 9, 30 tháng 9 năm 2022, Enter. Đây là con số như này. Bây giờ chúng ta kiểm tra xem có đúng hay không. Đấy, chúng ta kiểm tra xem có đúng hay không. Thì đầu tiên chúng ta kiểm tra nhập này, từ ngày 1 tháng 9, đúng không? Đến ngày 30 tháng 9. Chúng ta kiểm tra nhập nhé. Nhập từ ngày 1 tháng 9 đến ngày 30 tháng 9. Chúng ta lọc ở đây, đúng không ạ? Chúng ta sẽ chọn tháng 9 các bạn nhé. Tháng 9 September này. Chỉ chọn tháng 9 thôi thì nó chắc chắn nó sẽ nằm trong từ ngày 1 đến ngày 30, đúng không? Các bạn mở đây các bạn biết này. Đấy, tháng 9 có 30 ngày thôi, đúng không ạ? Đó, sau đó chúng ta OK. Và chúng ta sẽ quét chọn cái cột số lượng này. Các bạn sẽ thấy ở dưới này là 32.757, đúng không ạ? 32.757. Chúng ta kiểm tra ở bên này xem đúng không. Các bạn thấy chính xác chưa? 32.757 là số lượng nhập từ cái ngày mùng 1 tháng 9 đến ngày 30 tháng 9, đúng không? Rồi cái số lượng xuất của ngày 1 tháng 9 đến 30 tháng 9 là bao nhiêu? Số lượng xuất nha. Chúng ta cũng kiểm tra tương tự như vậy để bảo đảm công thức chúng ta lập là chính xác. Đấy. Rồi chúng ta sẽ bấm vào đây. Chúng ta sẽ chọn tháng 9 các bạn nhé. Tháng 9 ở bên này. Đương nhiên là chắc cũng sẽ có 30 ngày chứ không thể hơn được, đúng không ạ? Và chúng ta chọn OK. Tiếp theo là chúng ta sẽ quét chọn ở đây. Các bạn xem là 26.204, đúng không ạ? Số lượng xuất từ ngày 1 tháng 9 đến ngày 30 tháng 9 là 26.204. Bây giờ chúng ta kiểm tra này. 26.204. Vậy là chính xác rồi, đúng không ạ? Đó, vậy là chính xác rồi. Thế thì bây giờ chúng ta sẽ tính là tồn, đúng không? Tồn đầu của cái ngày mùng 1 tháng 9 này thì sẽ là bằng tồn trước đó cộng với cái số lượng nhập trước đó, đúng không ạ? Và trừ đi số lượng xuất trước đó. Thì cái này nó hơi dài, bởi vì đến tháng 9 ấy thì nó rất là nhiều tháng, đúng không? Tức là chúng ta sẽ cần phải kiểm tra từ tháng 1 cho đến tháng 8, đúng không ạ? Chúng ta tháng 1 đến tháng 8. Và đấy là nhập từ tháng 1 đến tháng 8 và xuất từ tháng 1 đến tháng 8 luôn. Đấy, thì để mình kiểm tra cho các bạn trọn vẹn luôn các bạn nhé, trọn vẹn cái clip này luôn. Rồi thì đầu tiên là chúng ta có nhập từ ban đầu này. Ban đầu này thì không có mặc định là thời gian, chúng ta hiểu nó là năm trước. Các bạn hiểu không? Hiểu là năm trước, tồn cuối năm trước các bạn nhé, là con số này. Rồi sau đó chúng ta sẽ kiểm tra cái số lượng nhập của trước cái thời điểm tháng 9 đó. Thì có phải là chúng ta sẽ bỏ đi tháng 9 này, tháng 10 và tháng 12 chúng ta bỏ đi. Đó, thì đây là còn lại là nhập của
của cái thời điểm mà năm nay, đúng không ạ? Năm 2022. Đấy, từ tháng 1 cho đến tháng 8, các bạn hình dung không? Đó, sau chúng ta chọn OK. Thì đây là tổng nhập từ ngày mùng 1 tháng 1 của năm 2022 cho đến là ngày 30 tháng 8 là con số này các bạn nhé. Là con số đây không phải là con số này các bạn nhé. Chúng ta cần phải, vì chúng ta đang dùng hàm sum cho nên là con số đấy là con số tổng. Chúng ta sẽ kiểm tra để xem bảo đảm công thức mình làm lập có đúng hay không ấy. Các bạn hình dung là như vậy. Con số của chúng ta đây các bạn nhé, 27.274.461. 274.461 mình cần phải ghi ra, không chúng ta sẽ không nhớ được. 274.461 là nhập các bạn nhé. Là nhập này. Chúng ta chuyển qua đây để chúng ta nhớ đó là nhập. 274.461 đúng không ạ? 274.461 đấy là nhập từ ngày 1 tháng 1 cho đến là ngày 30 tháng 8 đúng không ạ? 31 tháng 8. Rồi bây giờ chúng ta kiểm tra suất nữa. Đúng không ạ? Chúng ta kiểm tra suất. Suất của chúng ta là đây. Từ chúng ta cũng tương tự như vậy. Chúng ta sẽ lọc suất. Thì chúng ta sẽ chỉ việc là bỏ đi tháng 10, tháng 11, đấy, tháng 12 chúng ta chưa có đúng không ạ? Đấy, thì chúng ta sẽ, đây là số lượng suất này. Số lượng suất từ đầu năm cho đến thời điểm là hết tháng 8. Hết tháng 8 đúng không ạ? Bỏ tháng 9, 3 tháng. Đúng không ạ? Rồi, sau đó chúng ta chọn OK. Rồi chúng ta sẽ quét chọn con số này và chúng ta kiểm tra là tổng số lượng suất là bao nhiêu. Thì các bạn sẽ thấy nhé, 219.565. 219.565. 219.565, Enter. Đây là tổng số lượng nhập trước cái ngày này các bạn nhé. Là tổng cái số lượng suất cũng trước ngày này luôn. Và đây là số lượng tồn đầu của chúng ta là con số này đúng không ạ? Chúng ta cộng, copy sang đây và chúng ta dán sang đây. Rồi bây giờ chúng ta sẽ tính là tồn đầu của ngày 1 tháng 9 thì sẽ bằng là cái con số này và cộng với cái con số này và trừ đi cái con số này. Đúng không ạ? Chúng ta Enter. Chúng ta kiểm tra thì không thấy đúng, đúng không ạ? Để chúng ta kiểm tra xem. 55.911. Và chúng ta cần phải có cái chỗ nào đó nó chưa đúng để chúng ta kiểm tra lại nhé. Tồn đầu của cái ngày mùng 1 tháng 9. Chúng ta cần phải cộng thêm cái ngày 1 tháng 9 nữa các bạn nhé. Bởi vì tồn của cái ngày mùng 1 tháng 9 là chúng ta phải cộng thêm ngày 1 tháng 9 nữa. Nhưng chúng ta đang không cộng với ngày mùng 1 tháng 9, các bạn hình dung không? Bởi vì mình chỉ tích chọn đến tháng 8 thôi, các bạn hình dung là như vậy. Đấy, chúng ta chỉ tích chọn đến tháng 8 thôi. Như thế này. Các bạn thấy không? Tích chọn tháng 8. Đấy, chúng ta cần phải chọn thêm cái tháng 9 nữa các bạn nhé. Ngày mùng 1 của tháng 9 nữa. Đấy, bởi vì chúng ta cần phải tính cả cái số lượng nhập của ngày mùng 1 tháng 9 nữa cơ mà, đúng không? Đấy, thì chúng ta sẽ mở đây ra, chúng ta phải tích thêm tháng 9 này. Xem có tháng 9 chưa, đúng không ạ? Các bạn kiểm tra xem nhé. Đúng rồi, chúng ta có mùng 1 tháng 9 nữa đây này. Thì mới đúng được, đúng không ạ? Đấy, chúng ta sẽ bôi đen ở đây. Rồi, các bạn thấy này, 275.377, 275.377, 275.377. Rồi tiếp tục chúng ta sẽ kiểm tra này là suất, đúng không ạ? Suất của ngày mùng 1 tháng 9 nữa. Ở bên này thì chúng ta phải chọn thêm suất ngày mùng 1 tháng 9 nữa. Chúng ta sẽ chọn vào tháng 9 này. Chúng ta chọn vào mùng 1 nữa. Thì chúng ta sẽ thấy được là mùng 1 tháng 9 chắc chắn là có suất. Mùng 1 tháng 9. Đây các bạn thấy không? Đấy, suất mùng 1 tháng 9 này.
Rồi bây giờ chúng ta sẽ kiểm tra lại cái con số này. Các bạn thấy bài này là một cái bài vô cùng khó. Với mình bảo đảm là có rất nhiều người làm 5-7 năm rồi cũng chưa chắc đã lập được cái bảng xuất nhập tồn như vậy các bạn nhé. Bài này là một cái bài cực kỳ khó mà phải là người làm rất là nhiều năm rồi và phải giỏi về sử dụng Excel thì mới có thể làm được. Đấy, và hiểu về nghiệp vụ nữa. Hiểu về nghiệp vụ mới được. Đó. Bởi vì mình xuất thân từ dân, thứ nhất là dân kế toán, thứ hai là công nghệ thông tin, thì mình có đầy đủ hai và có cả kinh nghiệm thực tế nữa, cho nên là mình có thể là mình làm được như vậy. Còn nếu mà bạn nào mà không phải học về kế toán thì có thể là nó sẽ hơi khó đối với các bạn. Đấy, còn với ngay cả những bạn làm kế toán cũng chưa chắc đã lập được ra một cái bảng giống như mình đang làm, bạn đang hướng dẫn các bạn. Trừ khi bạn này phải làm rất là nhiều năm rồi, hoặc là làm đúng cái lĩnh vực đó thì mới có thể làm được ra như vậy, một cách tự động như thế. Thì các bạn, nếu trường hợp các bạn mà không biết thì các bạn cứ xem lại và các bạn làm từng bước một như mình và kiểm tra như mình luôn. Thì bây giờ chúng ta kiểm tra cái con số suất các bạn nhé. Các bạn thấy đây này là 220 297 220 297 enter. Rồi, các bạn thấy chưa? Các bạn thấy là tuyệt vời chưa? Con số này nó khớp với con số này đúng chưa? Mình chỉ muốn làm cho các bạn biết là những cái gì mình làm, mình hướng dẫn cho các bạn là chính xác. Đó. Thì để cho các bạn làm trong thực tế là các bạn làm được như vậy. Đúng không ạ? Đấy. Thì nó đòi hỏi là thứ nhất là kiến thức này. Đấy, về tư duy này, rồi kiến thức về cả Excel nữa, kiến thức về nghiệp vụ kế toán nữa. Đúng không ạ? Nó hội tụ rất là nhiều ở trong cái bài này các bạn nhé. Đó. Thì tức là chúng ta để mà làm được cái bảng xuất nhập tồn như này ấy, thì các bạn cần những cái gì? Đấy. Thì nếu mà trường hợp là một người không có kinh nghiệm hoặc là ít kinh nghiệm thì các bạn sẽ không biết làm như thế nào được, làm thế nào để quản lý được. Nếu mà trường hợp mà các bạn làm được những cái file như mình thế này ấy, thì các bạn đơn giản đúng không? Nhập thì các bạn sẽ nhập vào đây thôi. Còn xuất thì các bạn xuất vào đây thôi, đúng không? Đấy, tồn đầu kỳ của đây là mình hiểu là tồn đầu tháng thì các bạn sẽ điền những cái con số vào đây. Thì sau khi mà cái tháng này kết thúc ấy thì cái tồn này là chính là cái tồn đầu kỳ của cái tháng sau, tháng tiếp theo của những cái mã này. Đây là chính là cái con số tồn của cái tháng sau, con số đầu kỳ của tháng sau. Tồn cuối của cái tháng này thì sẽ là tồn đầu kỳ của cái tháng sau. Đúng không ạ? Thì các bạn sẽ lại có được cái bảng như thế này. Đó. Đây là mình đã hướng dẫn các bạn chi tiết từng cái bước làm để các bạn có thể tạo ra được một cái bảng nhập xuất tồn rất là tự động luôn. Đúng không ạ? Các bạn có thể chọn là bất kỳ thời điểm nào. Đúng không? Từ ngày 1 tháng, giả sử ngày 1 tháng 1 này cho đến là ngày 31 tháng 12 năm 2022 enter. Các bạn thấy chưa? Con số ra một cách rất là tự động luôn. Rất là tự động luôn. Đó. Bây giờ các bạn có thể kiểm tra là các bạn sẽ biết. Ví dụ như là đây là tổng đúng không? Từ đầu năm này đến cuối năm là đây là một năm, nguyên một năm đúng không? Thì các bạn xem nhé. Input là 370.270 này, các bạn xem này. Các bạn thấy chưa? 370.270. Còn output là bao nhiêu? Là 296.205. Thì các bạn nhìn này, 296.205 này. Đấy. Thì tồn đầu thì là con số này. Đúng không? Tồn đầu là con số này. Đấy. Sau đó là cộng với là nhập và trừ đi xuất. Đây là tồn cuối của năm, của ngày 31, tại cái thời điểm ngày 31 tháng 12 năm 2022 thì nó sẽ làm cái dữ liệu để tồn đầu cho năm 2023. Đúng không ạ? Đó. Thì mình là Mr. Cảnh Excel. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và các bạn đừng quên đăng ký kênh để cập nhật những cái video mới nhất. Các bạn hãy bấm vào cái chuông thì có thể là mỗi khi mình ra video mới thì các bạn có thể là cập nhật được và theo dõi được ngay. Và cái file ví dụ này mình sẽ để ở dưới phần mô tả. Các bạn có thể tải về và các bạn có thể làm theo các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những cái video tiếp theo.